Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải bài tập phần cuối chương 4. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay. Đó là ta làm bài tập cuối chương 4. Phần trắc nghiệm. Bài 4.21. Trong hình 4.32, cos alpha bằng cạnh kề chia cạnh huyền chính là 3/5. Do đó đáp án là phương án C. Sang câu 4.22. Trong tam giác MNP vuông tại M như hình 4.33 thì sin góc MNP bằng, tìm sin thì lấy cạnh đối chia cạnh huyền, như vậy cạnh đối của nó là MP và cạnh huyền là NP. Do đó đáp án là phương án B. Ta sang câu 4.23. Trong tam giác ABC vuông tại A ở hình 4.34, tang góc B bằng bằng cạnh đối chia cho cạnh kề, tức là bằng AC trên AB. Đáp án là phương án B. Ta sang câu 4.24. Với mọi góc nhọn alpha ta có sin góc 90 độ trừ alpha bằng cos alpha, thì chúng ta nhớ rằng đây là thuộc dạng là hai góc phụ nhau, thì sin góc này bằng cos góc kia, tang góc này bằng cos tang góc kia. Thế thì sin 90 độ trừ alpha bằng cos góc alpha là điều này đúng. Câu B tang bằng cos là sai này. Câu C cô tang bằng 1 trừ đi tang của góc phụ với nó thì cũng sai này. Câu D là cô tang của góc phụ với sin của góc đó thì cũng sai luôn. Ta sang câu 4.25. Giá trị của tang góc 30 độ bằng, thì đây là trường hợp đối với góc đặc biệt thì tang của 30 độ bằng 1 trên căn 3. Vậy ta chọn đáp án C. Ta sang phần B lớn là tự luận. Bài 4.26. Xét tam giác vuông có một góc nhọn bằng 2 lần góc nhọn còn lại. Hỏi các tam giác đó có đồng dạng với nhau không? Tính sin và cosin của góc nhọn lớn hơn. Ta sẽ giải quyết bài toán này như sau. Ta xét cái tam giác ABC có góc A bằng 90 độ và góc B bằng 2 lần góc C. Đây là giả thiết cho, chúng ta tự đặt thêm tên thôi. Ta biết rằng một tam giác vuông thì hai góc nhọn phụ nhau. Như vậy, nó vuông tại A thì góc B cộng góc C bằng 90 độ. Chúng ta vừa mới giả sử góc B bằng 2 góc C, do đó chúng ta thay thế là 2 góc C cộng góc C bằng 90 độ. Tức là 3 lần góc C bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra góc C bằng 90 độ chia cho 3 bằng 30 độ. Từ đó ta quay trở lại tính góc B bằng 2 góc C, tức là bằng 2 nhân với 30 độ. Kết quả bằng 60 độ. Chúng ta làm hoàn toàn tương tự như vậy đối với tam giác A phẩy B phẩy C phẩy. Có góc A phẩy bằng 90 độ, góc B phẩy bằng 2 góc C phẩy. Thì ta sẽ suy ra được góc C phẩy bằng 30 độ và góc B phẩy bằng 60 độ. Thực ra chúng ta chỉ cần tính thêm một góc cũng được rồi của cái tam giác thứ hai thôi, nhưng ở đây tiện thì ta làm luôn để tí nữa sử dụng làm việc khác. Như vậy hai cái tam giác ABC và A phẩy B phẩy C phẩy nó đồng dạng với nhau theo trường hợp góc góc. Chúng ta giải thích là vì góc A bằng góc A phẩy bằng 90 độ và góc C bằng góc C phẩy bằng 30 độ. Do đó ta trả lời ý thứ nhất của bài toán này là vậy các tam giác vuông có một góc nhọn bằng 2 lần góc nhọn còn lại thì đồng dạng với nhau. Ta sang ý thứ hai của bài, tức là tính sin và cosin của góc nhọn lớn hơn. Thì tam giác ABC vuông tại A cho nên suy ra góc B và góc C là hai góc nhọn của nó. Ta vừa tính được góc C bằng 30 độ và góc B bằng 60 độ. Từ đây ta suy ra góc B lớn hơn góc C bởi vì 60 độ thì lớn hơn 30 độ. Do đó theo yêu cầu của đề bài chúng ta sẽ đi tính sin của góc B và cos của góc B. Thì sin góc B bằng sin 60 độ bằng căn 3 trên 2. Còn cos của góc B bằng cos 60 độ bằng 1/2. Ta sang bài 4.27. Hình 4.35 là mô hình của một túp lều. Tìm góc alpha giữa cạnh mé lều và mặt đất, làm tròn kết quả đến phút. Ta vẽ lại hình sang bên cạnh.
Vẽ cái tam giác ABC là tam giác cân tại A, đường cao là AH. BC có độ dài là 4,4 m và chiều cao AH có độ dài là 1,8 m. Góc B là góc alpha. Ta đi giải bài toán này. Từ mô hình của túp lều ta thấy hai cạnh mái lều là AB bằng AC. Ta suy ra tam giác ABC cân tại A và có AH vuông góc BC tại H. Trong một tam giác cân thì đường cao ứng với cạnh đáy thì đồng thời là đường trung tuyến. Cho nên ta suy ra AH là đường cao đồng thời là trung tuyến của tam giác ABC. AH là đường trung tuyến thì H sẽ là trung điểm của BC. Từ đây ta suy ra HB bằng BC trên 2 bằng 4,4 trên 2 bằng 2,2 m. Khi đã nói AH là đường cao thì lúc này tam giác HAB sẽ vuông tại H. Cho nên chúng ta đi tính tỷ số lượng giác. Ta tính tang của góc alpha thì bằng tang của góc ABH. Tang của góc ABH chính là bằng tỷ số giữa cạnh đối và cạnh kề. Như vậy bằng AH trên HB. Ta thay số bằng 1,8 trên 2,2. Thực hiện nhân với 10 rồi lại chia cả tử và mẫu cho 2, ta được kết quả là 9/11. Đề bài yêu cầu tính góc alpha, do đó lúc này chúng ta sử dụng máy tính để tìm ra góc alpha khi biết tang của nó bằng 9/11. Thì góc alpha xấp xỉ bằng 39 độ 17 phút. Ta trả lời bài toán này. Vậy góc giữa cạnh mái lều và mặt đất là góc alpha xấp xỉ bằng 39 độ 17 phút. Ta sang bài 4.28. Một cây cao bị gãy, ngọn cây đổ xuống mặt đất. 3 điểm, gốc cây, điểm gãy, ngọn cây tạo thành một tam giác vuông. Đoạn cây gãy tạo với mặt đất một góc 20 độ và chắn ngang lối đi một đoạn 5 m theo hình 4.36. Hỏi trước khi bị gãy cây cao khoảng bao nhiêu mét, làm tròn kết quả đến hàng phần 10. Chúng ta vẽ phác hình. Vẽ tam giác ABC vuông tại A. Trong đó gốc cây là A, điểm gãy là B, ngọn cây là C. Đề bài cho biết AC bằng 5 m và góc C bằng 20 độ. Ta biết rằng một tam giác vuông thì mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân tang góc đối. Do đó ta lập luận là vì tam giác ABC vuông tại A nên AB bằng AC nhân tang góc C. Ta thay số vào. Hay AB bằng AC là 5 nhân với tang góc C là tang 20 độ. Như vậy AB bằng 5 nhân tang 20 độ. Ta sử dụng máy tính cầm tay thực hiện tính thì kết quả xấp xỉ bằng 1,8 m. Tiếp theo để tính BC thì chúng ta đi tính cốt của góc C. Thì cốt góc C bằng AC trên BC. Từ đây ta sẽ suy ra được BC bằng AC chia cho cốt góc C. Ta thay số bằng 5 trên cốt của 20 độ thì kết quả xấp xỉ bằng 5,3 m. Để tính chiều dài của cây trước khi bị gãy thì nó chính là tổng độ dài AB và BC. Nên AB cộng BC nó xấp xỉ bằng 1,8 cộng với 5,3 và bằng 7,1 m. Do đó ta trả lời bài toán này như sau. Vậy trước khi bị gãy thì cây cao khoảng 7,1 m. Ta sang bài 4.29. Cho tam giác ABC vuông tại A có góc B bằng góc alpha như hình 4.37. Câu hỏi A. Hãy viết các tỷ số lượng giác sin alpha, cos alpha. Câu hỏi B. Sử dụng định lý Pythagore chứng minh rằng sin bình alpha cộng cos bình alpha bằng 1.
Chúng ta vào giải bài toán như sau. Ở câu A, hãy viết tỷ số lượng giác của sin alpha và cos alpha thì tương đối dễ dàng, chúng ta chỉ cần thuộc lý thuyết là làm được bài. Thì tam giác ABC vuông tại A. Đề bài cho góc B bằng alpha, nên sin của alpha bằng sin của góc B thì bằng tỷ số giữa cạnh đối và cạnh huyền, tức là bằng AC trên BC. Cos góc alpha thì bằng cos góc B bằng tỷ số giữa cạnh kề và cạnh huyền, tức là bằng AB trên BC. Ta sang câu B là sử dụng định lý Pythagore để chứng minh sin bình alpha cộng cos bình alpha bằng 1. Thì đây là công thức rất là quan trọng về sau này. Ta có tam giác ABC vuông tại A, nên BC bình bằng AB bình cộng AC bình, điều 1. Ta áp dụng định lý Pythagore và ký hiệu BC bình bằng AB bình cộng AC bình là điều số 1 nhé. Bây giờ ta đi vào biến đổi cái biểu thức để bài bắt chứng minh. Lại có sin bình alpha cộng cos bình alpha bằng, chúng ta thay thế cái phần câu A tính sin và cos đó, thì bằng AC trên BC tất cả bình cộng với AB trên BC tất cả bình. Chúng ta thực hiện phép tính, đầu tiên ta bình phương thì bằng AC bình trên BC bình cộng với AB bình trên BC bình. Nó cùng mẫu cho nên ta cộng tử với nhau, được AC bình cộng AB bình trên BC bình. Ta gọi đây là điều số 2. Từ 1 và 2 thì ta suy ra sin bình alpha cộng cos bình alpha nó sẽ bằng, ta thay cái tử của phân thức thứ hai bằng AC bình cộng AB bình đó, bằng BC bình. Dưới mẫu là BC bình. Tử bằng mẫu thì phân thức này bằng 1. Từ đây ta kết luận. Vậy sin bình alpha cộng cos bình alpha bằng 1. Và đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 4.30 là bài đố vui. Chu vi trái đất bằng bao nhiêu? Vào khoảng năm 200 trước công nguyên, Eratosthenes, một nhà toán học và thiên văn học người Hy Lạp, đã ước lượng cho chu vi của trái đất là chu vi đường xích đạo nhờ hai quan sát sau. Quan sát thứ nhất, hồi đó hàng năm cứ vào trưa ngày Hạ Chí 21 tháng 6, người ta thấy tia sáng mặt trời chiếu thẳng xuống đáy một chiếc giếng sâu nổi tiếng ở thành phố Siena, tức là tia sáng chiếu thẳng đứng. Ý thứ hai là cũng vào trưa một ngày Hạ Chí ở thành phố Alexandria, cách Siena 800 km, Eratosthenes thấy một tháp cao 25 m, có bóng trên mặt đất dài 3,1 m. Từ hai quan sát trên, ông có thể tính xấp xỉ chu vi của trái đất như thế nào? Trên hình 4.38, điểm O là tâm trái đất. Điểm S tượng trưng cho thành phố Siena. Điểm A tượng trưng cho thành phố Alexandria. Điểm H là đỉnh của tháp. Bóng của tháp trên mặt đất được coi là đoạn thẳng AB. Đầu tiên ta vẽ lại hình. Từ hình 4.38, ta vẽ đường tròn tâm O bán kính OS. Ta lấy điểm A thuộc vào đường tròn O. Từ đây ta suy ra OA bằng OS bằng bán kính R. Khi tia sáng chiếu thẳng đứng thì ta suy ra OS vuông góc với BS và HB vuông góc với BS. Lúc này hai đường thẳng cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau, cho nên ta suy ra được OS song song với HB. Hai đường thẳng song song thì suy ra hai góc ở vị trí so với trong bằng nhau, tức là ta suy ra góc AOS bằng góc AHB. Ta gọi đây là điều số 1.
Từ đề bài đố vui thì HA bằng 25 m. Còn AB nó xấp xỉ bằng độ dài cung AB và bằng 3,1 m. Vì AH là tháp xây vuông góc với mặt đất nên tam giác AHB vuông tại A. Do ta biết hai cạnh góc vuông nên ta tính tang của góc AHB bằng AB trên AH và ta thay số thì bằng 3,1 trên 25. Kết quả bằng 0,124. Và cái tỷ số này chúng ta lấy xấp xỉ bằng nhé, bởi vì là đo trên thực tế thì ta sẽ được số gần đúng. Từ đây ta suy ra góc AHB xấp xỉ bằng 7,069 độ. Ta gọi đây là điều số 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra góc AOS xấp xỉ bằng 7,069 độ. Tiếp theo ta đưa bài toán này trở về một bài toán tỷ lệ thuận trong đại số. Ta có độ dài cung SA xấp xỉ bằng 800 km thì nó ứng với góc AOS xấp xỉ bằng 7,069 độ. Nên độ dài đường tròn O, tức là ta ký hiệu là CO đó, ứng với góc SOS bằng 360 độ. Vì đây ta tính nó là một vòng của trái đất. Từ đây ta tính độ dài đường tròn O theo bài toán tỷ lệ thuận. Như vậy, độ dài đường tròn O sẽ bằng 800 x 360 chia cho 7,069. Nhân chéo chia ngang. Sử dụng máy tính cầm tay tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 40.741. Từ đây ta kết luận. Vậy chu vi trái đất khoảng 40.741 km. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.